Good morning, everybody. Morning, and first of all, I'm very honored and privileged to be speaking in front of this elite group of health professionals from Ho Chi Minh. Xin chào buổi sáng. Tôi rất hân hạnh là hôm nay được đứng trước với những nhân viên y tế của Hồ Chí Minh. This is not my first time in Vietnam, but I keep on telling my colleagues here that it's always a pleasure to come back to your beautiful country. Đây không phải là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam, nhưng mà luôn luôn tôi nói với những đồng nghiệp của tôi rằng mỗi lần đến Việt Nam đều là một niềm vui đối với tôi. And first of all, I'd like to thank Nestle through Mark Turini and Eric Moreau for bringing me over to Vietnam. Và tôi cũng cảm ơn công ty Nestle, ông Turini và Moreau đã tạo điều kiện cho tôi đến Việt Nam, một đất nước rất là đẹp. So this morning I'm going to talk about a topic that is also close to our hearts and close to the mother's hearts, because I'm going to talk about a common problem in infancy, and this is with regards infant colic and its management. Và trong ngày hôm nay thì tôi sẽ nói về cái chủ đề mà nó được quan tâm rất nhiều bởi người mẹ cũng như là bởi chúng ta. Đó là cái vấn đề mà liên quan đến tình trạng đau bụng, colic, đau bụng và thắt ở trẻ nhỏ, trẻ thiếu nhi. Okay, so the title of my talk is Probiotic L.Reuteri for infant colic, a new management option. Và cái tựa đề của cái bài trình bày của tôi hôm nay đó là lợi khuẩn L.Reuteri đối với tình trạng đau bụng colic ở trẻ thiếu nhi, một cái sự lựa chọn điều trị mới. Okay, so let me start with a case. No, this is a case of Sian. Sian is a 1-month-old baby boy who was brought to you for persistent and excessive crying. Và tôi sẽ bắt đầu với một cái trường hợp đây là bé Sian. Thì bé Sian là một bé trai 1 tháng tuổi và nó được mang đến với bạn bởi một lý do là khóc dai dẳng và khóc quá mức. Mother would like to know if something is wrong with Sian. Và người mẹ thì rất là muốn biết là điều gì đã không ổn đối với con của mình. On review of his history, you know that Sian was born full term by normal vaginal delivery to a then 21-year-old pregravid. So this means that Sian is first born without any complications. Và khi mà chúng ta xem qua về cái bệnh sử cũng như là tiền sử đó, thì chúng ta tiền căn đó thì chúng ta thấy là Sian là một đứa bé mà được sinh đủ tháng và được sinh theo con đường sinh bình thường bởi một người mẹ 21 tuổi. Và người mẹ này là người sinh đứa con đầu lòng đầu tiên, Sian là đứa con đầu lòng, và trong cuộc sinh thì không có một cái biến chứng gì. He's purely breastfed. Đứa trẻ thì được bú hoàn toàn bằng sữa mẹ. And there is no maternal history of any illness during pregnancy. Và về bệnh sử của người mẹ thì không có một cái vấn đề gì trong thời kỳ mang thai. And family history showed there was no history of asthma or allergy. Và tiền căn gia đình thì cũng không cho thấy là có tình trạng hen suyễn hay là một cái dị ứng gì. When you on further asking, you know, you were informed that Sian is all right during the day. He's feeding well. He sleeps in between feeding, but starts to cry loudly and persistently at around 6 o'clock in the evening, daily in the last 2 weeks. Và khi mà chúng ta hỏi thì người mẹ khai là đứa trẻ thì nói chung là nhìn chung là ban ngày thì rất là ổn, ăn bú rồi ngủ rất là tốt, không có vấn đề gì. Nhưng mà thường lại khóc rất là lớn và khóc rất là dai dẳng từ sau khoảng 6 giờ tối, và mỗi ngày như vậy trong 2 tuần vừa qua. He appears distressed, fussy and irritable, turning red on crying. He contracts his leg and later develops taut abdomen and tympanism. Và đứa trẻ thì có vẻ như là bực bội, bức rứt, và mỗi lần khóc thì đỏ cả mặt mày và có tình trạng co cả 2 cái chân, và sau cùng thì là có tình trạng chướng căng bụng. He is hard to console but settles down only after 3 hours. Đứa trẻ thì rất là khó để mà chúng ta vỗ về dỗ nó, rất là khó, và thường thì phải sau 3 tiếng sau thì nó mới giảm cái cơn khóc. And the mother and the rest of his family are already anxious and very distressed. Và người mẹ cũng như là các thành viên khác trong gia đình thì rất là lo lắng và rất là bị stress. Now, despite all of these symptoms, there is still good weight gain. Và mặc dù là có tất cả những cái biểu hiện như vậy đó, nhưng mà đứa trẻ này thì vẫn cứ tăng cân một cách bình thường. So this sounds to be a familiar case, right?
Và đứa trẻ này hình như là một cái ca khá là điển hình đối với chúng ta, có phải vậy không? And the diagnosis, I'm sure you know this, is infant colic. Và cái chẩn đoán tôi nghĩ là các bạn đều biết, đó là cái đau bụng co thắt hay là đau bụng colic. And infant colic historically was first described in the literature in 1954. And traditionally, it has been described as the rule of threes, meaning to say, crying lasting 3 or more hours a day, at least 3 days in a week, for at least 3 weeks. Và cái đau bụng mà co thắt ở trẻ em thì về mặt lịch sử thì nó đã được mô tả từ năm 1954. Và lúc bấy giờ thì theo cái nguyên tắc số 3, có nghĩa là đứa trẻ phải khóc 3 giờ hoặc là hơn 3 giờ trong một ngày, và trong ít nhất 3 ngày trong một tuần, và trong ít nhất là 3 tuần lễ. But recently, more recently, this is the recent accepted definition, and this was based on what we call the Rome 3 criteria, which was revised in 2006. And they described or defined colic as the following. Colic, infant colic is occurrence of episodes of irritability, fussing, or crying that begin and end without any apparent reason. And also it lasts for at least 3 hours a day, at least 3 days in a week, for at least 1 week. Because before, the previous slide showed that it should occur, it should occur for at least 3 weeks. Now it's 3 hours a day, 3 days in a week, for at least 1 week. Và một cái định nghĩa gần đây về cái đau bụng co thắt ở trẻ nhỏ được chấp nhận một cách rộng rãi, đó là cái tiêu chuẩn của Rome 3 vào năm 2006. Thì trong cái tiêu chuẩn này thì người ta nói đó là những cái cơn khó chịu, quấy và khóc mà nó xuất hiện và nó ngưng một cách không có lý do gì cả, và nó kéo dài ít nhất là 3 giờ trong một ngày, ít nhất là 3 ngày trong một tuần, và trong ít nhất là một tuần lễ. Như vậy thì so với cái định nghĩa trước đó, thì trước đó phải nói là 3 tuần, thì bây giờ chỉ cần là ít nhất là 1 tuần lễ. In terms of epidemiology, what is its occurrence? It occurs in about 5% to 20% of children under 3 months of age. It also causes 1 out of 6 families to consult a health professional. Both girls and boys are equally affected, and it also affects equally breastfed and bottle-fed infants. Về mặt dịch tễ học thì người ta thấy rằng cái tần suất mà mới mắc của trẻ thì là từ 5 cho đến 20% cho tất cả trẻ dưới 3 tháng tuổi. Và người ta thấy là cứ 6 gia đình thì có một gia đình đòi hỏi phải tìm hiểu sự tư vấn về mặt y tế về cái vấn đề này. Và người ta thấy rằng bé trai bé gái cũng bị tương đương như nhau, và cũng có cái tỷ lệ tương đương giữa trẻ được bú sữa mẹ hoặc là bú sữa bình. What is its natural course? Of course, if you have a baby who is having colic, usually it starts at around approximately 3 weeks of age, but the peak incidence is about 8 weeks or 2 months, and usually by the time the child reaches 6 months, it has already disappeared, no? And normally it ends when the child is at least 3 months of age or at least 12 weeks of age. Và về cái tiến trình tự nhiên của cái bệnh này thì như chúng ta biết, đối với một đứa trẻ nhỏ mà bị cái đau bụng co thắt thì thường là nó xuất hiện vào khoảng là tuần thứ 3 sau sinh, tức là 3 tuần tuổi, và nó đạt đến đỉnh là vào khoảng 8 tuần, và thường là nó sẽ giảm đi sau 6 tháng, và đặc biệt là thường sau 3 tuần, sau 3 tháng, tức là sau 12 tuần thì các cái biểu hiện nó bắt đầu giảm dần. Okay, what is the impact? What are the possible effects of infant colic? Now, infant colic not only affects the child himself, but also it can affect the family, the healthcare professional, or even the society at large. No, if we take a look at the economic costs of infant colic, crying and sleeping problems, according to this study that was published in 2001. Crying and sleeping problems in early infancy is the most common reason for consultation with healthcare professional. And these crying and sleeping problems, at least in the United Kingdom in 2001, cost about 65 million pounds in a year. Và cái tác động của cái đau bụng co thắt ở trẻ Dũng Nhi thì nó tác động như thế nào? Nó không chỉ tác động tới bản thân đứa trẻ mà nó còn tác động cả toàn bộ cái gia đình, tác động đến nhân viên y tế và hệ thống, cả về hệ thống y tế và xã hội. Và người ta thấy rằng trong cái nghiên cứu mà đánh giá về mặt kinh tế học thì người ta thấy là cái tình trạng mà cái vấn đề mà khóc và không ngủ được của đứa trẻ
ở giai đoạn sớm. Đó là cái nguyên nhân hàng đầu, nguyên nhân phổ biến nhất mà cái gia đình đó tìm kiếm cái tư vấn của các cái nhân viên y tế. Và cái số liệu đó đã được công bố trong cái tạp chí vào năm 2001. Và ở tại nước Anh đó, vào năm 2001 người ta ước tính đó, là nó chi phí cho cái chuyện này không là mỗi năm là khoảng 65 triệu bảng Anh. Now we know that crying is the most common and consistent manner of communicating discomfort, and this includes infant colic. Normally, this was the earlier study published in the early 1960s. Healthy children cry on the average about 3 hours a day at 6 weeks of age and peaks between 3 o'clock in the afternoon until 11 p.m. A more recent study that was published later on in the 1990s showed that if you have, this is with regard to the total minutes of crying per day of normal babies, babies between 1 to 3 months of age cry on the average about 121 minutes or 2 hours a day. But as the baby grows older, by the time he reaches 10 to 12 months, it goes down to as low as 60 minutes or about an hour a day. Và cái khóc á, như chúng ta biết á, khóc ở trẻ nhũ nhi á, đó là cái cách phổ biến nhất và cũng là cái cách nhất quán nhất mà trong cái cách thể hiện rằng đứa trẻ nó khó chịu, nó không cảm thấy dễ chịu, và để báo cho chúng ta biết cái điều đó. Và người ta thấy rằng trong một cái nghiên cứu mà hồi khá lâu á, thì người ta thấy trẻ mà bình thường á thì nó khóc trung bình là khoảng 3 giờ trong một ngày trong 6 tuần đầu tiên, và thường là khóc từ 3 giờ chiều cho đến 11 giờ đêm. Đó là cái thời gian mà trẻ hay khóc. Và trong một cái nghiên cứu gần đây trong những năm 1990 đó, thì người ta thấy rằng cái thời gian khóc của một đứa trẻ bình thường trong một ngày đó, người ta thấy rằng từ 1 đến 3 tháng đó thì nó khóc một khoảng là 120 phút, tức là khoảng 2 tiếng trong một ngày. Và khi mà đứa trẻ lớn dần lên đến khoảng 1 tuổi đó, 10 đến 12 tháng đó, thì cái thời gian khóc nó cũng giảm dần vào khoảng 60 phút và khoảng 1 tiếng trong một ngày. Okay, what about the impact of infant colic on family life? No, I mentioned the economic costs in the previous slide. Now, its effect on the family life may have an impact on maternal health and the quality of life of the entire family. Also, it has been shown that colic with excessive crying can be a trigger for child abuse. And what about the long-term effects? Now, when the child is already attending school, they noted that those babies who were colicky during children who were colicky during infancy exhibit the following characteristics: anxiety, aggression, hyperactivity, and also they may have problems with sleeping. And children who are also colicky in early infancy have at least 2 times the risk for poor mental health. And when they try to question the family or made a survey, those families with infants who were colicky early in life were noted to be more dissatisfied with their daily functioning. Và hồi nãy như tôi nói trong cái phần slide trước là nói về tác động về mặt kinh tế. Bây giờ thì chúng ta thấy là cái thứ hai đó là tác động về cuộc sống của gia đình. Người ta thấy rằng một đứa trẻ mà bị trẻ nhũ nhi mà bị đau bụng co thắt như vậy đó, thì nó ảnh hưởng đến sức khỏe của người mẹ và nó ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của cả gia đình. Và nó cũng là một cái nguyên nhân mà nó trong ngòi cho cái chuyện là đưa đến tình trạng bạo hành ở trẻ em. Và một cái tác động thứ ba nữa đó là tác động về lâu dài. Thì khi người ta nghiên cứu lâu dài đối với những đứa trẻ mà hồi nhỏ nó bị đau bụng co thắt á, thì tới cái tuổi còn đi học vào khoảng 6 tuổi đó, thì người ta thấy rằng những đứa trẻ này là thường là có tình trạng lo lắng, hung hăng, có tình trạng rối loạn tăng động và nhiều những cái rối loạn về giấc ngủ. Và người ta thấy là cái sức khỏe tâm thần của nó cũng kém hơn gấp 2 lần so với trẻ bình thường. Và về mặt gia đình, người ta thấy thường là gia đình thì không hài lòng lắm với những cái hoạt động sinh hoạt hàng ngày của đứa trẻ. Okay, if you are presented with a child with infant colic, how do you go about evaluating them clinically? No? So clinically, these babies will present to you at an age younger than 4 to 5 months. And when you take the history, what is prominent is really the excessive crying with temporal features, meaning to say, if you ask the time that they usually cry, it's usually in the evening. There are no problems with the brain, no central nervous system abnormalities. They do not exhibit any developmental delay or deficiencies. And when you do your physical examination, all of them will have normal physical examination.
And they will also grow normally because they will exhibit normal growth patterns. Và đối với mỗi đứa trẻ như vậy đó, khi chúng ta lường giá về lâm sàng thì chúng ta thấy nó có những cái đặc điểm gì? Thì trước hết đó, thường là chúng ta gặp những đứa trẻ đó là những đứa trẻ nhỏ, thường là dưới 4-5 tháng tuổi. Và khi mà chúng ta hỏi về bệnh sử đó thì thường là nó có một sự khóc một cách quá mức, và thường là cái tính chất khóc đó nó có liên quan đến thời gian, tức là nó thường là vào buổi chiều tối. Và khi về cái dấu hiệu thần kinh phát triển hệ thần kinh trung ương á, thì nó không có vấn đề gì bất thường và cũng không có những khiếm khuyết gì trong cái quá trình phát triển của trẻ. Và khi mà khám về thể chất á, thì đứa trẻ hoàn toàn bình thường, và đặc biệt nữa là cái biểu đồ tăng trưởng của đứa trẻ thì hoàn toàn bình thường, không có vấn đề gì. Okay, despite all of the researches on infant colic, the last 50 years or so, what has been found out was that the etiology or the cause is still unclear, and the management options are still limited or not evidence-based. Thì với cái đau bụng co thắt ở trẻ thiếu nhi đó, thì sau nhiều thập kỷ, 5 thập kỷ qua thì những nghiên cứu về vấn đề này thì cho ra những hiểu biết gì. Thì trước hết là về bệnh căn, thì tới bây giờ thì chúng ta vẫn chưa rõ nó là cái gì. Về các lựa chọn trong xử lý, trong điều trị thì cũng rất là hạn chế, và cũng không có một cái lựa chọn nào mà dựa vào bằng chứng cho đến hiện giờ mà chúng ta có. Okay, so what are the possible causes or the possible etiologies of infant colic? Why do these children develop infant colic? First of all, some will say that colic can be a part of the normal distribution of normal crying, but represents the extreme spectrum. So if you have here the normal curve for crying in an infant, colic represents the extreme end. So these children will still be considered normal, but represents the extreme end of crying. Và khi mà người ta nghĩ về cái bệnh căn của những cái bệnh căn nào có thể giải thích được cái sự phát triển, sự hình thành của cái tình trạng đau bụng co thắt ở trẻ thiếu nhi á, thì đây là một cái nguyên nhân thứ nhất mà người ta đề cập đến. Một số người tin rằng đó chỉ là một cái phần của cái sự phân bố bình thường của một đứa trẻ, nhưng mà nó ở vào cái cực thái quá. Chúng ta biết rằng một đứa trẻ nó có thể khóc, đây là cái phần phân bố bình thường về thời gian khóc của đứa trẻ và mức độ khóc từ ít cho đến nhiều, thì đây là cái nhóm trẻ mà nó khóc tương đối nhiều ở cái nhóm, tức là cái cực thái quá của một cái bình thường của một đứa trẻ bình thường. Okay, these are the other possible etiologies of colic. You have here the infant and the mother. So within the infant, you have what we call physiologic factors. And between the mother and the infant, they will interact with each other. They have a special relationship with each other. And what is important is that they are pointing to possible psychosocial factors that can cause infant colic. Và khi nói về những cái bệnh căn mà những cái căn nguyên mà có thể giải thích cho cái tình trạng đau bụng co thắt ở nhũ nhi đó, thì thứ nhất là vấn đề bản thân của đứa trẻ nhũ nhi. Thì bản thân của đứa trẻ nhũ nhi thì có thể là do các yếu tố sinh lý ở nội tại của đứa trẻ nhũ nhi, và người ta cũng có mối quan hệ giữa đứa trẻ và người mẹ, và cái mối quan hệ này thứ nhất là có sự tương tác giữa mẹ và con, và có mối quan hệ đặc biệt giữa mẹ và con, và những yếu tố mà chi phối quan trọng cho cái chuyện đó mà có thể gây ra tình trạng đau bụng co thắt, đó là những yếu tố thuộc về tâm lý xã hội. So what are the psychosocial factors? So the possible social factors that have been pinpointed as possible causes of colic are the following: difficult infant temperament, immature reaction of the baby and the mother to external and internal stimuli. Sometimes there is inadequate mother-infant interaction or bonding. And lastly, most of the studies are pinpointing to maternal anxiety, particularly if this is the first baby. Usually we find maternal anxiety highest in those who delivers for the first time. Về các cái yếu tố mà tâm lý xã hội đó thì nó có những cái yếu tố như sau. Thứ nhất có thể là do cái tính khí khó chịu, rất là hơi khó khăn của bản thân của đứa trẻ. Cái thứ hai có thể là do cái sự phản ứng, tức là phản ứng lại mà một cách không trưởng thành của đứa trẻ đối với những cái kích thích bên ngoài cũng như là kích thích bên trong bản thân cơ thể của đứa trẻ. Và thứ ba là có thể là do cái sự tương tác không đầy đủ giữa người mẹ và đứa trẻ. Và cuối cùng là cái sự lo lắng của người mẹ, và đặc biệt là sự lo lắng đối với những người mẹ mà có đứa con đầu tiên. Bởi vì những đứa con đầu, trong các cái nghiên cứu người ta thấy rằng những đứa người mẹ mà có đứa con đầu tiên thường cái mức độ lo lắng của nó nhiều hơn, và nó có thể dẫn đến cái tình trạng đau bụng co thắt này. What about the physiologic factors within the baby, no? So they say that it's caused by gut dysmotility or abnormal movement of the gastrointestinal tract.
It can be caused by excessive air or gas, visceral pain, gastroesophageal reflux. Some will implicate food allergy, and lately they have also implicated altered gut microbiota or changes in the intestinal microflora. Và các nghiên cứu chỉ ra những yếu tố mà sinh lý mà có thể ảnh hưởng đến cái tình trạng này. Đó là tình trạng thứ nhất là rối loạn về nhu động của ruột, tức là cái sự vận động của cái nhu động ruột. Cái thứ hai là cái tình trạng có hơi quá nhiều ở trong bụng, tình trạng đau nội tạng, trào ngược dạ dày thực quản, dị ứng với thức ăn, và cuối cùng cái mà người ta cũng đề cập đến đó là sự thay đổi của cái hệ vi sinh ở trong cái đường ruột của đứa trẻ. So, despite all of these factors, what has been implicated is that there is no single cause for infant colic. Most of the time, it is multifactorial, meaning to say several factors working hand in hand to cause the problem. Và mặc dù người ta xác định có những cái yếu tố liên quan như vậy đó trong cái tình trạng đau bụng, co thắt, colic ở trẻ nhũ nhi, tuy nhiên thì không có một cái yếu tố nào riêng biệt mà nó gây ra cái tình trạng này, mà đây là sự phối hợp của nhiều yếu tố đồng hành với nhau, cùng nhau có thể gây ra cái tình trạng đau bụng, co thắt ở trẻ nhũ nhi. Okay, let me just zero in on the most recent researches on infant colic, and this is with regards the role of intestinal microflora or gut microbiota. Because substantial research interest has now been generated, and several hypotheses have been put forward. They noted that there exist differences in gut microbiota of infants with colic and infants without colic. Now, infants with colic, we have shown that they have higher concentrations of Clostridium difficile in the stool. In another study, they also noted that children with infant colic have more E. coli or Escherichia coli and reduced lactobacillus species. And some will say certain lactobacillus strains may predominate. One study showed that lactobacillus brevis predominates and in patients with colic, and those without colic have predominance of lactobacillus acidophilus. And certain bifidobacterium and lactobacillus species were also noted to be protective against crying. Và khi mà người ta nghiên cứu về cái vai trò của cái hệ vi sinh ở trong đường ruột ở những đứa trẻ mà bị đau bụng co thắt, đau bụng colic á, thì người ta có rất nhiều nghiên cứu đến cái vấn đề này đã được khởi động và đã được thực hiện, và qua đó cũng đã có những giả thuyết được đặt ra. Thì người ta thấy, người ta nói đến sự khác nhau giữa cái hệ vi sinh đường ruột, vi sinh trong đường ruột của những đứa trẻ nhũ nhi có hay là không có đau bụng colic. Cái thứ hai nữa là đối với những đứa trẻ mà có bị đau bụng colic á, thì người ta thấy rằng, nghiên cứu đã thấy rằng cái nồng độ của cái Clostridium difficile ở trong phân của những đứa trẻ đã bị đau bụng colic nó cao hơn so với trẻ bình thường. Và người ta thấy rằng những đứa trẻ này cũng có cái E. coli cao hơn và có giảm những cái chủng lactobacillus ở trong phân so với đứa trẻ bình thường. Và cũng có nghiên cứu người ta thấy rằng có những cái loại lactobacillus nó lại nổi trội ở những đứa trẻ mà bị đau bụng colic. Ví dụ như là trong một cái nghiên cứu người ta thấy lactobacillus acidophilus thì nó cũng tăng hơn trong những đứa trẻ bị đau bụng colic so với những đứa trẻ khác. Và cuối cùng thì người ta cũng thấy rằng một số những cái chủng bifidobacterium và lactobacillus thì nó có tác dụng là bảo vệ để chống lại cái tình trạng mà khóc của những đứa trẻ này. So the differences in gut microbiota, they noted that some of the questions really are, number one, is this the cause or the effect of intestinal colic? Như vậy thì những cái sự thay đổi khác biệt mà chúng ta thấy giữa trẻ có và không có đau bụng co thắt, đau bụng colic thì nó là cái nguyên nhân hay là hậu quả? Nó là nguyên nhân hay là nó là hậu quả của tình trạng đau bụng co thắt? Okay, so what they try to explain with regards to the cause of colic in relation to the changes in gut microbiota are the following. So this results in a cascade of events or a flow of events. If you have changes in the gut microbiota, what happens in the child? It will result to mechanical changes. There will be production of gas and bloating. At the same time, it will cause intestinal dysmotility. And when you have these mechanical changes, accumulation of gas or bloating plus gut dysmotility, this is now the immediate cause of infant colic.
Và khi mà chúng ta xem xét cái mối quan hệ mà nhân quả đó, và từ cái góc nhìn là chúng ta thấy là những đứa trẻ mà bị đau bụng colic có những thay đổi về cái hệ vi sinh trong đường ruột, thì người ta thấy là nó dẫn đến những cái loạt đi theo sau những cái hậu quả đi kèm. Ví dụ như là nó sẽ đưa đến tình trạng thay đổi về mặt cơ học của cái hoạt động cơ học của ruột, và nó được có tạo ra khí về chướng bụng, và nó có sự rối loạn về nhu động của ruột, nhu động của ruột, và do đó mà cuối cùng nó đưa đến tình trạng là đau bụng co thắt ở trẻ nhũ nhi. Okay, so if you have a child with infant colic, what are your options in terms of treating this patient or in terms of management? What can we offer Sian to the baby that we have in the first slide? Now, if you take a look at this slide, you notice that the management options have been categorized to whether you have the best evidence to prove that it can work, to the evidence that it is not effective. So here, the best evidence that these options are working is the use of hypoallergenic or extensively hydrolyzed whey or casein-based formulas, and elimination diets of the mother when she is breastfeeding. Đối với những cái hiểu biết của chúng ta như vậy, thì cái vấn đề xử lý trường hợp mà bị đau bụng colic ở trẻ nhũ nhi thì nên như thế nào? Thì chúng ta thấy rằng ở đây người ta phân ra có cái mức độ từ cái chỗ bằng chứng tốt nhất, tức là có những bằng chứng để hỗ trợ cho cái cách xử lý đối với những trẻ đau bụng colic, cho đến những cái cách xử lý mà nó không có hiệu quả. Vậy đối với những cái cách xử lý hiệu quả nhất hiện nay mà chúng ta có được, đó là vấn đề sử dụng các cái sữa công thức, hoặc là đạm whey, hoặc là đạm casein đã được hủy phân toàn phần hoặc là một phần. Cái thứ hai nữa đó là làm cách là loại trừ thành phần nào đó ở trong cái chế độ ăn của người mẹ, đối với những người mà cho bú sữa mẹ. And the management options that are possibly effective are, let's say, improving parental responsiveness, reduction in stimulation of the baby, and sometimes the use of sucrose. Và đối với một số trường hợp mà nó có lẽ là có hiệu quả đó, là ví dụ như là cải thiện cái sự đáp ứng, tức là sự quan tâm của người mẹ, của bố mẹ đối với đứa bé, là giảm những cái kích thích không cần thiết mà ảnh hưởng đến tình trạng của đứa bé. Và người ta cũng xem xét đến vấn đề sử dụng sucrose, tức là đường mía, trong vấn đề là làm giảm đau cho đứa trẻ. The treatment that has been found to be effective but is not recommended because of significant side effects are the use of drugs, no? Like your anticholinergic drugs like dicyclomine or dicycloverine. Although they are effective, it's not recommended because of the adverse effects or side effects such as drowsiness, breathing problems, or even seizures. Có những cách xử trí mà người ta thấy hiệu quả nhưng lại không được khuyến cáo, bởi vì cái tác dụng phụ không mong muốn của những cái thuốc này. Đó là những cái thuốc mà liên quan đến anticholinergic, ví dụ như là dicyclomine hoặc là dicycloverine. Thì những cái thuốc này nó có hiệu quả, tuy nhiên thì nó lại có những cái tác dụng phụ không mong muốn. Ví dụ như là nó có thể đưa đến tình trạng là đứa trẻ bị lừ đừ buồn ngủ, hoặc là thậm chí là có thể là co giật. Và chính vì những tác dụng phụ đó mà người ta không khuyến cáo sử dụng những cái thuốc này. And the options that are found to be that effective are the following: focused parental counseling, increased caring of the infant, even car rides. No, if you put the baby inside the car and you go to the baby rides with you for 1 hour, it was proven also to be not effective. The use of soy milk, even high fiber diet, your proton pump inhibitors, and simeticon. All of these options were found to be not effective in treating infant colic. Và cũng có những cái cách can thiệp mà người ta thấy là hoàn toàn không có hiệu quả đối với những trẻ này. Ví dụ như là chúng ta chỉ tập trung vào vấn đề tư vấn cho người mẹ về cách chăm sóc con, hoặc là chúng ta ẵm bầm bé nhiều hơn, chúng ta ẵm dỗ về nó nhiều hơn, hay là thậm chí là chúng ta cho nó lên xe và chúng ta chạy vòng vòng 1 tiếng đồng hồ với nó thì cũng không có hiệu quả gì. Hoặc là chúng ta chuyển qua là sữa đậu nành, hay là sử dụng các cái thành phần sữa công thức mà có nhiều chất xơ, hay là sử dụng các cái chất ức chế gồm proton, và thậm chí là sử dụng simeticon. Thì tất cả những cái phương pháp này thì hoàn toàn là không có hiệu quả trong vấn đề điều trị đau bụng colic ở trẻ nhũ nhi. So what is the most recent management option? So the new management option that I would like to discuss more lengthily is the use of probiotics. And how is probiotic defined?
according to the most commonly cited definition of probiotics, probiotics are live microorganisms which when consumed in adequate amounts either alone or as part of food will confer health benefit to the host. And I would like to stress the three important parts of the definition. Number one, they should be live. Okay? They should be taken as live microorganism. They should be taken in the right amount, and they should be beneficial. So those are the three most important characteristics of your probiotics. Và như vậy thì với cái hồi nãy chúng ta nói về các cái phương pháp can thiệp xử trí như vậy thì cái xử trí nào mà chúng ta có thể có, đây là một trong những cái cách can thiệp điều trị mà một sự lựa chọn mới, đó là vấn đề sử dụng probiotic, mà tôi sẽ nói nhiều hơn về vấn đề này. Thì probiotic là gì? Probiotic theo một cái định nghĩa mà được sử dụng tương đối phổ biến và rộng rãi nhất hiện nay, đó là những cái vi sinh vật sống mà nó khi mà được sử dụng với cái lượng đủ, hoặc là sử dụng một mình, hoặc là sử dụng như là một thành phần trong thức ăn, thì nó tạo ra được cái sức khỏe tốt cho ký chủ. Tức là chúng ta dùng nó, hoặc là dùng nó thôi, hoặc là dùng nó cùng với thức ăn, thì nó tạo ra sức khỏe tốt cho ký chủ. Thì ở đây nó có 3 yếu tố mà tôi muốn nhấn mạnh. Thứ nhất, nó phải là vi sinh vật sống. Thứ hai, nó phải là số lượng phải đủ. Và cuối cùng nó phải là có lợi cho sức khỏe cho ký chủ. Okay, so these are the proposed mechanisms of action of how probiotics work. So you have here a list of all the proposed mechanisms, starting with acidification of the gut lumen. With acidification, you lower the pH, you lessen the survival of the bacterial pathogen. They can also synthesize antimicrobial substances that can kill the pathogen, like bacteriocins, which are antibiotic-like substances, or just even the presence of mucus. They also compete for nutrients and receptors for pathogens, and also inhibit adhesion of the pathogen. They can also modify toxin or toxin receptors. They decrease permeability of the intestine because they tighten the junction between the cells. They can also, what's the most interesting here, and more researchers are now pouring in with regards immunomodulatory effects of probiotics. So they can stimulate not only specific but also non-specific immune response, like local immunity with the production of your secretory IgA, or production of your anti-inflammatory cytokines, and lastly, it can help in certain gene expression. Và những cái cơ chế nào mà nó giải thích cho cái tác động của probiotics thì có nhiều cơ chế đã được đưa ra. Ví dụ như cái thứ nhất đó là cái tình trạng làm axit hóa cái khoang ruột. Và cái tình trạng axit hóa khoang ruột như vậy nó làm cho cái độ pH giảm đi. Và với độ pH giảm đi như vậy thì nó ức chế cái sự sinh sôi của các vi khuẩn mà có thể gây bệnh. Cái thứ hai là sự tổng hợp của các cái chất mà kháng khuẩn. Thì những cái chất này có tác dụng là giết các cái vi khuẩn hoặc là ngăn cản sự phát triển của vi khuẩn. Ví dụ như là các cái bacteriocins, hoặc thậm chí chỉ là mucin thôi là nó cũng có thể ngăn cản sự phát triển của vi khuẩn. Và nó cũng có tác dụng là cạnh tranh về chất dinh dưỡng cũng như là các cái vị trí receptor của các cái tác nhân gây bệnh. Và nó cũng cạnh tranh ức chế cái sự gắn kết của cái tác nhân gây bệnh đó vào các tế bào biểu mô. Và ngoài ra nó cũng có điều chỉnh và nó làm thay đổi, làm biến đổi đi cái độc tố cũng như là các cái receptor của độc tố. Và nó làm giảm cái tính thấm của ruột. Cái nó giảm tính thấm của ruột bằng cách là nó làm tăng cái sự gắn kết của các tế bào vĩ mô với nhau, do đó là làm giảm từ cái tính thấm của ruột. Và một cái lĩnh vực mà ngày nay người ta quan tâm rất là nhiều đó là sự kích thích. Người ta quan tâm và nghiên cứu rất là nhiều đó là sự kích thích cái hệ đáp ứng miễn dịch đặc hiệu và không đặc hiệu của cái probiotics đối với ở cái chủ. Và ở đây đặc biệt là cái sự gia tăng tiết của cái ECA xuất tiết ở trong cái khoang ruột, và cái sự gia tăng sản xuất các cái cytokine mà có tác dụng là kháng viêm. Ngoài ra như chúng ta biết thì nó cũng có tác dụng ảnh hưởng đến cái biểu hiện gen của ký chủ. Okay, and this slide just reinforces the previous slide. No, I just want to summarize the proposed mechanisms of action into three. No, number one, pathogen exclusion. So they prevent adhesion of the pathogen in the mucosa. Epithelial barrier, they strengthen the junction between the cells, and of course immune modulation. So you can just group the mechanisms of action into three: pathogen exclusion, epithelial barrier effect, and immunomodulation. Và như vậy thì chúng ta có thể gom những cái tác động hồi nãy trong cái slide trước chúng ta nói vào 3 cái nhóm chính. Thứ nhất là bằng cách là loại trừ các cái vi khuẩn không cho nó gắn kết. Ví dụ chúng ta thấy là vi khuẩn nó sẽ không gắn kết được
vào cái biểu mô của cái đường ruột. Cái thứ hai là nó làm tăng cái hàng rào của biểu mô bằng cách là các tế bào nó gắn kết với nhau và nó cản làm cho cái vi khuẩn không thể xâm nhập được. Và cái thứ ba nữa đó là cái tình trạng điều hòa hệ miễn dịch và có tác dụng chống lại cái sự thâm nhập của các cái vi khuẩn. Thì nói chung chúng ta có thể chia ra làm 3 nhóm lớn: loại bỏ các vi khuẩn, tăng cái hàng rào tế bào biểu mô và có tình trạng điều hòa, tăng cái điều hòa của hệ thống miễn dịch, tăng cái sức đề kháng. But they say that it's unlikely that only one mechanism is working, no? Probably they say that probiotics work by, again, multiple mechanisms of action. However, each probiotic should be treated as having a unique action. So meaning to say, it should be evaluated by its own merits because no two probiotics are equal. And the effects, they say, is what we call as strain-specific effects. Và có lẽ như là không có một cái cơ chế riêng biệt nào có thể giải thích được cho hoàn toàn cho cái vấn đề hiệu quả của probiotics, và có lẽ là phải có nhiều cơ chế phối hợp với nhau để mà có được cái hiệu quả mà probiotics tạo ra. Tuy nhiên thì với mỗi cái loại có một cái điều đáng cần phải quan tâm và phải lưu ý, đó là mỗi cái probiotic khác nhau thì nó có những cái hoạt tác động mang tính cách đơn nhất và rất là đặc trưng. Và chính vì vậy mà mỗi probiotic đòi hỏi chúng ta phải có sự nghiên cứu đánh giá một cách riêng rẽ. Và vì vậy mà người ta nói đến cái khái niệm đó là cái hiệu quả mà nó đặc hiệu cho cái dòng của cái probiotics. Okay, so what are the most commonly reported probiotics in the literature? So you have here the bifidobacteria, the lactobacilli, streptococci, and Saccharomyces boulardii. And you have here in the bifidobacteria, you have the bifidum, the longum, the brevi, and the lactis. And your lactobacilli includes your L.Reuteri. Okay? Và đối với những cái loại probiotics mà người ta được báo cáo khá nhiều nhất thì nó gồm có bốn cái chủng như sau: bifidobacteria, lactobacilli, streptococcus và Saccharomyces. Thì trong cái bifidobacteria thì chúng ta thấy nó cũng có những cái dòng như thế này đây, và ở trong cái lactobacillus thì có những cái dòng như thế này, đặc biệt là nó có cái dòng gọi là Lactobacillus L.Reuteri. So what did I mean by saying to you previously strain specificity? Remember that each probiotic should be judged by its what we call strain specific effects. For example, what do we mean by strain? No? You have a probiotic Lactobacillus L.Reuteri DSM 17938, which we are going to talk about later on. So here the Lactobacillus is the genus, L.Reuteri is your species, and the strain is usually in numbers. So here the strain is DSM 17938. So you call this Lactobacillus L.Reuteri DSM 17938, and this is very different from another Lactobacillus L.Reuteri, let's say Lactobacillus L.Reuteri ATCC 55730. Although they belong to the same Lactobacillus L.Reuteri, the fact that this is one strain and this is another strain, the effect of this one strain may be different from the effect of this another strain. So what I mean to say is that this will have its own effects, this will have its own effects. Khi mà chúng ta nói về tính đặc hiệu dòng đó thì chúng ta muốn nói đến là như thế này, tức là khi mà một cái tên như thế này chẳng hạn thì chúng ta thấy cái Lactobacillus là cái chủng, cái L.Reuteri là thể hiện đó là cái loài hoặc là loại, và cái phần phía sau này đó là cái dòng. Ví dụ như đây là cái dòng DSM 17938. Như vậy thì chúng ta có cái chủng Lactobacillus, cái loại L.Reuteri và cái dòng là DSM 17938. Và nó cũng có một cái loại khác, ví dụ như là nó cũng có chủng là Lactobacillus, cũng là L.Reuteri, nhưng cái dòng nó là dòng khác, ví dụ đây là ATCC 55730. Thì hai cái này rất là khác nhau, và cái hiệu quả của cái dòng này nó đặc trưng và nó có thể rất khác với cái hiệu quả tác động của cái dòng này, tức là giữa hai dòng này nó có thể có cái hiệu quả rất là khác nhau. Okay, so to be effective, probiotics should have the following properties. Of course, as the definition implies, it should be beneficial to the host. It should be able to survive in the digestive tract, because when you take in probiotic, this bacteria undergoes several obstacles, no? Starting from ingestion, it encounters esophageal motility,
In the stomach, it encounters acid. In the intestine, it encounters bile salt, enzyme, and the constant movement of the intestine before it can adhere to the mucosa. So it has to survive all of these harsh conditions in the digestive tract before it can adhere. So it has to survive, it has to adhere to the mucosal cells, and it should colonize the gut. But what is important to note is that probiotic only colonizes the gut transiently or temporarily. If you take in the probiotic regularly, it will colonize in the gut. But once you stop taking the probiotics, usually the probiotics also disappear. At the same time, it should exhibit enhancement and protection of intestinal ecology, produce substances that antagonize the pathogens, and the last important characteristic is that they should remain viable during periods of storage and use. Meaning to say, once the product is out in the market, you put it in the, let's say, in the stores or in the house shelves, they should withstand all the conditions and be viable before you use this product to the children. Và để cho nó có hiệu quả đó, cái probiotics nó phải đạt được những cái tiêu chuẩn sau đây. Và theo như cái định nghĩa của cái probiotics thì chúng ta thấy rằng thứ nhất là đầu tiên nó phải là có hiệu quả, có lợi cho sức khỏe của cái người sử dụng nó, và nó phải sống sót được qua cái đường tiêu hóa. Như chúng ta biết là khi mà chúng ta đưa cái probiotic vào cơ thể của chúng ta thì nó qua một quá trình dọc theo đường ống tiêu hóa thì có rất nhiều những cái trở ngại. Từ bắt đầu cái quá trình tiêu hóa ở miệng, rồi xuống tới dạ dày thì nó phải vượt qua được cái tính axit của dạ dày mà nó có thể phá hủy vi khuẩn, rồi tới xuống dưới nữa thì nó gặp mật tiết và nó gặp các cái enzyme tiêu hóa, và ngoài ra thì cái nhu động ruột cũng làm cho nó có thể là bị đẩy đi, và nó phải vượt qua tất cả những cái đó, nó phải sống sót để mà cuối cùng nó phải gắn được vào ở trong cái tế bào biểu mô của cái đường ruột. Và khi mà nó gắn được tế bào biểu mô của đường ruột rồi thì nó mới có thể cư trú một cách tạm thời ở trong cái hệ đường ruột, ở trong cái đường ruột. Và cái sự cư trú tạm thời này, tại sao chúng ta nói tạm thời? Bởi vì nếu mà chúng ta không sử dụng probiotics nữa vì một lý do gì đó chúng ta ngưng, thì sau một thời gian thì cái probiotics đó không còn hiện diện ở trong đường ruột nữa, tức là nó chỉ sống tạm thời và sau đó nó sẽ bị thải loại ra khỏi đường ruột. Và nó phải thể hiện được cái khả năng thúc đẩy và bảo vệ cái hệ sinh thái của cái đường ruột, và nó tạo ra được những cái chất mà có thể chống lại được các cái tác nhân gây bệnh. Và cuối cùng cũng là một cái điểm hết sức là quan trọng, đó là nó phải sống sót, nó vẫn phải còn sống sót được sau một cái khoảng thời gian mà chúng ta bảo tồn nó trước khi chúng ta sử dụng. Tức là từ khi mà cái sản phẩm này được đưa ra thị trường thì nó ở trong nhà kho nó phải sống sót, và ở các cái cửa hàng bán nó thì nó vẫn phải còn sống sót trước khi mà chúng ta sử dụng. Okay, so if you can summarize the characteristics for probiotics to deliver their benefits, viability in the gastrointestinal tract is important. So as mentioned, they need to survive, they need to adhere to the mucosa, and they should be able to colonize. Và nói tóm lại thì để mà nó có hiệu quả được thì nó có phải 3 cái đặc tính quan trọng. Thứ nhất là nó phải sống sót được, nó phải gắn kết được vào biểu mô, và nó phải cư trú lại được ở trong đường ruột. Okay, what about probiotics for infant colic? No? Let me just focus now our attention to the use of probiotics in infant colic. Researchers are showing that specific lactobacillus species or strains inhibit the growth of gas-forming coliform bacteria such as E. coli in infants with colic. And also, they can also alter gastrointestinal motility, especially in newborns, by promoting gastric emptying time. In animals, probiotics change what we call gut-mediated pain perception and inhibit gut contractility, thereby lessening the pain. And they say that probiotics in relation to infant colic may also reduce gut inflammation. Và ở cái vấn đề sử dụng probiotic ở trẻ mà bị đau bụng colic thì trẻ những gì bị đau bụng colic thì nó như thế nào? Thì người ta thấy là các nhà khoa học người ta thấy là có những cái dòng chuyên biệt mà lactobacillus thì nó có khả năng ức chế sự tăng trưởng của những vi khuẩn mà thuộc nhóm coli đó, mà nó có thể tạo khí, tạo hơi ở trong những đứa trẻ mà bị đau bụng colic. Cái thứ hai đó, nó là thay đổi được cái hoạt động, tức là cái sự vận động của cái nhu động của cái dạ dày ruột ở trẻ sơ sinh, và do đó mà nó làm thúc đẩy cái tình trạng làm rỗng cái dạ dày. Và các cái nghiên cứu ở động vật thì người ta thấy rằng
cái probiotic nó có thể làm thay đổi cái cảm nhận đau mà ở đường ruột mà do đường ruột gây ra, và đồng thời nó cũng ức chế được cái tình trạng co thắt của ruột, và thông qua đó thì nó làm giảm đi cái đau bụng của trẻ nhũ nhi. Và cái cuối cùng nữa, người ta cũng thấy là nó cũng có thể làm giảm cái tình trạng viêm của ruột. Alright, so in the recent years, the probiotic that has been widely used to prevent colic has been identified as Lactobacillus reuteri. And in the literature, these are the evidences, scientific evidences, that will show to us the effect of this particular probiotic L.Reuteri in the treatment of infant colic. Of late, there has been 3 large randomized controlled trials, and there is one large community-based ongoing trial which we plan to see probably before the year ends. So the first study was published in 2007, comparing Lactobacillus reuteri with the strain 55730 versus Simeticol. The next one that was published in 2010 compared Lactobacillus reuteri, this time with the strain DSM 17938 with placebo. And the most recent one just published last month, February 2013, Lactobacillus reuteri again with the strains DSM 17938, again versus placebo among breastfed babies who have colic. And the last one, this is being done in Australia. So this is a large community-based study that is still ongoing. Và nó có những cái bằng chứng mà liên quan đến vấn đề sử dụng probiotics trong vấn đề điều trị mà đau bụng colic ở trẻ nhũ nhi. Thì các nhà khoa học người ta đã làm các cái nghiên cứu, mà ở đây là tôi sẽ lược qua 3 cái thử nghiệm mà có chứng ngẫu nhiên gần đây, và đồng thời là có một cái thử nghiệm dựa trên cộng đồng mà đang được tiến hành. Thì ở đây là 3 cái nghiên cứu mà trong các cái loại thì người ta ở đây tập trung là chủ yếu nghiên cứu là cái Lactobacillus reuteri. Thì cái nghiên cứu đầu tiên được công bố vào năm 2007, thì người ta so sánh tác động của Lactobacillus reuteri mà cái dòng 55730 so với cái khi mà cái nhóm kia là sử dụng thuốc Simeticol, xem cái hiệu quả nó như thế nào. Cái nhóm nghiên cứu thứ hai đã được công bố vào năm 2010 đó, thì người ta so sánh cũng sử dụng Lactobacillus reuteri, nhưng lần này thì cái dòng nó là DSM 17938, và người ta so sánh nó với placebo ở những đứa trẻ mà bị đau bụng colic. Và một cái nghiên cứu thứ ba được công bố cách đây 1 tháng vào tháng 2 năm 2013, thì cái nghiên cứu này thì cũng sử dụng cái dòng là DSM 17938, nhưng mà người ta nghiên cứu là sự khác biệt giữa cái điều là người ta nghiên cứu sự khác biệt ở trẻ bú sữa mẹ mà dùng probiotics với cái nhóm kia là sử dụng placebo. Và cái nghiên cứu thứ tư đó là cái nghiên cứu mà được tiến hành ở Úc, thì cái nghiên cứu này thực hiện ở chủ yếu là cộng đồng, và một cái nghiên cứu khá là lớn, thì hy vọng rằng kết quả của nó sẽ có vào cuối năm nay. Okay, so let me go to this study one by one. So the first that was published in 2007 by Dr. Savino and company actually described 41 purely breastfed babies with supplementation of L.Reuteri 55730 versus again another group of purely breastfed babies, this time with Simeticon at 60 milligrams per day. They supplemented the drug and the probiotic for 28 days. And the results showed that there was significant improvement in the crying time on day 7 and day 28 in the L.Reuteri group. At the same time, there was 95% responders in the L.Reuteri group versus 7% in the Simeticon group at the end of the study on the day 28. Và như vậy thì chúng ta sẽ đưa qua từng nghiên cứu một. Trong cái nghiên cứu đầu tiên là nghiên cứu của Savino và cộng sự vào đăng trong tạp chí Probiotic năm 2017 đó. Thì nó có 2 nhóm thứ nhất điều trị là nhóm 41 người và bên này là 42 người. Thì đây là những đứa trẻ cứu hoàn toàn sữa mẹ nhưng được bổ sung thêm là L.Reuteri và cái dòng là như thế này đây, ATCC và 55730. Còn phía bên này thì nó cũng là thuần túy bú sữa mẹ thôi, nhưng nó lại được sử dụng là Simeticol. Và trong cả 2 nhóm này thì người ta đều cho sử dụng là trong 28 ngày. Thì cái kết quả có được là gì? Kết quả có được cho thấy là có sự cải thiện đáng kể của cái thời gian khóc vào ngày thứ 7 và ngày thứ 28 ở cái nhóm mà sử dụng probiotics. Và người ta cũng thấy rằng cái tỷ lệ đáp ứng là 95% ở cái nhóm sử dụng
probiotic so với 7% ở cái nhóm mà sử dụng Semeticon vào ngày thứ 28 của nghiên cứu. The next study that was published was in 2010, again by the group of Dr. Savino, this time utilizing L.Reuteri DSM 17938 for 21 days among purely breastfed babies versus a placebo. Okay, 25 versus 21 babies. And the results showed that there was also significant reduction in crying time at the end of the study on the day 21 in the L.Reuteri group. Another insignificant study was that it resulted to higher responders in the probiotic group on day 7, day 14, and day 21. The most interesting part of the study is with regards intestinal microflora, because what they found out with the use of probiotic, there were increases in fecal lactobacilli and reduction in E. coli in those patients who received the L.Reuteri. Và cái nghiên cứu thứ hai đó là cái nghiên cứu của Savino và cộng sự công bố năm 2010. Thì trong cái nghiên cứu này cũng là bú sữa mẹ và nó được bổ sung với một cái dòng, đây là dòng khác, đó là DSM 17938. Còn phía bên này là placebo, nhưng mà bên này cũng bú sữa mẹ thôi. Thì người ta nghiên cứu trong 21 ngày, bên này có 25 người, bên này có 21 người. Thì cái kết quả mà người ta tìm thấy phát hiện được là gì? Tức là có một sự giảm đáng kể về cái thời gian khóc trong ngày vào cái ngày thứ 21 trong cái nhóm mà sử dụng probiotic. Và người ta thấy là cái tỷ lệ đáp ứng nó cũng cao một cách đáng kể ở cái nhóm sử dụng probiotic ở ngày thứ 7, ngày thứ 14 và ngày thứ 21 của cái nghiên cứu. Và một cái điểm hấp dẫn của một cái điểm thú vị ở trong cái nghiên cứu này đó là người ta phát hiện về liên quan đến cái hệ vi sinh vật ở trong cái đường ruột. Thì người ta thấy rằng đối với những đứa trẻ mà được bổ sung cái probiotics cái loại này đó, thì người ta thấy rằng cái lactose trong phân thì nó nhiều hơn và cái E. coli lại ít hơn ở cái nhóm mà được bổ sung so với cái nhóm mà là placebo. And the latest study that was published in February this year, this time exclusively or predominantly breastfed babies, again supplemented with L.Reuteri DSM 17938 for 21 days versus this another group who were given placebo. And again, the result is almost the same as the previous study. There were significantly higher responders in the L.Reuteri group on day 7, day 14, day 21, and even beyond the study period on day 28. And what is also important was that they showed that the median crying time, or the time that the baby, the duration of crying was significantly reduced in the L.Reuteri group. Và cái nghiên cứu thứ ba là nghiên cứu được công bố vào tháng 2 2013 đó. Thì trong cái nghiên cứu này đó thì là những đứa trẻ này là bú mẹ hoàn toàn hoặc là chủ yếu là sữa mẹ, và cái nhóm này thì bổ sung cái dòng cũng vậy, cái dòng DSM 17938. Còn phía bên này là cái nhóm placebo và người ta xử trí như vậy là trong 21 ngày. Thì cái kết quả thì nó cũng tương tự như là cái kết quả của nghiên cứu trước đây, tức là có cái tỷ lệ đáp ứng thì cao hơn một cách đáng kể ở cái nhóm là probiotic vào ngày thứ 7, ngày thứ 14 và ngày thứ 21, và đặc biệt là cái hiệu quả của nó thì nó kéo dài quá khỏi cái thời gian nghiên cứu là tới ngày 28 cũng có hiệu quả. Chúng ta thấy có sự khác biệt ở đây là người ta dùng 21 ngày thôi, nhưng mà đến ngày 28 thì cũng có sự khác biệt, có hiệu quả. Và người ta thấy rằng cái thời gian khóc mà trung vị đó, đây là cái median, cái thời gian khóc trung vị thì nó cũng giảm một cách đáng kể ở cái nhóm sử dụng probiotics. And the last study, although the results are not yet in, what they plan to do in terms of their protocol, this is being done in Australia, is to compare breastfed or formula-fed, whether in clinics or in the community, supplemented with L.Reuteri DSM 17938 for 28 days, compared with a similar group of infants, this time receiving placebo for the same number of days. And what they will try to see at the end of the study is to show if infant crying or fasting time will be reduced at 1 month of age. And this will be the secondary outcomes like the number of episodes per 24 of crying per 24 hours, sleep duration, and also they want to see other outcomes like maternal mental health, family functioning, quality of life, and even cost effectiveness, and also fecal microbiota. So we are really looking forward
to the result of this study because this is more comprehensive. Và cái nghiên cứu thứ tư là cái nghiên cứu mà đang được tiến hành ở Úc á, thì đây là cái nghiên cứu mà nó gồm có hai nhóm. Thì nhóm thứ nhất là được bú sữa mẹ hoặc là bú sữa công thức, và nó hoặc là ở phòng khám hoặc là cộng đồng được bổ sung vào cái dòng này. Còn cái nhóm thứ hai cũng là cái trẻ tương tự như vậy, tức là cái nhóm mà trẻ mà cũng đặc trưng tương tự nhưng mà sử dụng placebo và trong 28 ngày. Thì cái nghiên cứu này người ta quan tâm tới gì? Thứ nhất là cái kết quả mà người ta quan tâm nhất đó là cái thời gian khóc cũng như quấy trong 24 giờ và lúc 1 tháng. Và có những cái kết quả mà người ta mong đợi tiếp theo nữa, những cái khác đi phụ nữa người ta quan tâm, ví dụ như là cái số lần khóc của đứa trẻ trong 24 giờ, rồi cái thời gian ngủ của đứa trẻ, và đặc biệt người ta quan tâm đến sức khỏe của người mẹ cũng như là chất lượng cuộc sống của gia đình, và đặc biệt nữa là những cái thay đổi về hệ vi sinh ở trong cái đường ruột của đứa trẻ. Chúng ta thấy đây là một cái nghiên cứu mà chúng ta đang rất là mong đợi, bởi vì nó tương đối đầy đủ và nó quan tâm đến nhiều khía cạnh hơn đối với đứa trẻ này, đối với những đứa trẻ mà tham gia nghiên cứu. Alright, so just to drive home the point, comparing the study by Sabino in 2010 and Sayushka in 2013, you see here that both of them actually have similar results. And they define responders as those babies, the number of babies or the percentage of babies with reduction in daily average crying time by 50% from baseline. So meaning to say, if they were crying 2 hours a day, at the end of the study, maybe 1 hour only. So it will be reduction by 50% from the baseline. So this study by Sabino, as early as the day 7 of treatment, you will notice that, by the way, the red line indicates L.Reuteri, and the red bars is for L.Reuteri, and the green bar is for placebo. And as early as the 7th day of treatment, you will notice that 80% of those who were receiving L.Reuteri are already responding, compared to only 30 or close to 39% in the placebo. And at the end of the study, almost 100%, 96% are already responding, compared to only 71% in the placebo. And the differences all throughout were all statistically significant. On the other hand, the latest study by Sayushka and company also showed similar results. On day 7, 50% versus 0 were already responding. And by the day 21, again close to 100%, close to 98% were already responding with the L.Reuteri, compared to only about 38% in the placebo. Và đây là cái nghiên cứu mà so sánh cái hiệu quả của cái L.Reuteri so với placebo như thế nào, và người ta đánh giá cái điều trị có thành công hay không. Thì nó dựa vào cái phần trăm có đáp ứng. Thì đáp ứng là gì? Đáp ứng có nghĩa là nếu mà có giảm được cái thời gian khóc trung bình mỗi ngày là trên 50% so với trước đó, tức là so với cái trước khi mà bắt đầu nghiên cứu. Thì người ta thấy là ở hai cái nghiên cứu từ năm công bố 2010 cũng như là 2013 đó, thì ở cái nghiên cứu đầu tiên đó, thì cái cột màu đỏ là cái cột mà sử dụng Reuteri, cái cột màu xanh là placebo. Thì người ta thấy là số ngay cái ngày thứ 7 thôi người ta đã thấy có hiệu quả rồi. Ở đây còn 80%, gần 80% có hiệu quả, so với cái nhóm mình chỉ là khoảng 38% là placebo. Và đến cuối cái đợt nghiên cứu là gần như 100% là sử dụng bổ sung mà L.Reuteri thì nó có đáp ứng. Tức là đây là khoảng 96% so với bên kia chỉ là 71%. Và cái sự khác biệt này là có ý nghĩa thống kê và xuyên suốt cả 3 cái thời điểm mà người ta nghiên cứu. Và cái nghiên cứu thứ hai thì cũng vậy, người ta cũng thấy nó cũng có kết quả gần như tương tự. Ngày thứ 7 chúng ta thấy là hiệu quả đây 15%, ở đây chưa có hiệu quả gì. Và trong khi đó tới cuối cùng của cái đợt nghiên cứu thì bên này là gần như 100% là 97,5%, so với bên kia chỉ vào khoảng là 38% cái nhóm placebo. So I've shown you clear evidences that L.Reuteri can work in the management of infant colic. What about in the management of other functional disorders? Before I go to that, sorry. These are the possible mechanisms of action why L.Reuteri may work. Number one, it may improve gut motility and function, or it may have direct effect on reduction of visceral pain. So all of this, improvement in gut motility and effect on visceral pain,
may have a calming effect on the infant. Other possible mechanisms of action of L.Reuteri may include effect on colonic intrinsic sensory neurons in animal models, and this is again related to pain perception. At the same time, it may also promote gut health through reduction in E. coli. Remember in the study of Sabino, they noted reduction in E. coli in those who were given L.Reuteri, and E. coli, when fermented in the colon, can cause excessive gas formation. And probably this excessive gas formation can also be contributory to the development of infant colic. Và như vậy cái cơ chế nào tại sao mà cái L.Reuteri thì nó lại có hiệu quả? Thì thứ nhất là người ta thấy là nó có thể là do nó cải thiện cái chức năng cũng như là cái nhu động của ruột, và nó tác động có hiệu quả trực tiếp đến cái tình trạng đau nội tạng. Và hai cái này là nó có cái hiệu quả là làm dịu, làm giảm đi cái cơn đau của đứa trẻ. Và người ta thấy rằng nó cũng có cái hiệu quả ở trên các cái tế bào thần kinh cảm giác mà có ở trong cái đại tràng. Đây là cái mô hình ở động vật, và thông qua đó nó làm thay đổi, nó làm giảm đi cái cảm nhận đau, nhận thức đau của cái con vật. Và nó cũng thúc đẩy cái tăng cường cái sức khỏe của đường ruột thông qua làm giảm cái E. coli, mà đây là cái nghiên cứu mà được thực hiện bởi Sabino và cộng sự, mà cho chúng ta thấy đó, khi mà sử dụng bổ sung cái L.Reuteri thì cái E. coli nó sẽ bị giảm, E. coli đó nó sẽ bị giảm, nó giảm đi ở trong cái đường ruột. Mà chúng ta biết rồi, E. coli mà khi mà nó lên men thì nó sẽ gây ra hơi, và nếu sự tạo hơi quá mức thì nó có thể đưa đến tình trạng đau ở trẻ nhũ nhi. Thì nó bằng cách giảm nó thì nó có tác dụng hiệu quả làm giảm đi cái cơn đau của đứa trẻ. As I was mentioning, I've shown you evidences that it can work for infant colic, but there are also other functional gastrointestinal disorders where L.Reuteri can also work. And part of these are the following: regurgitation among preterm and term infants, functional abdominal pain also in young infants, and even functional constipation also in infants. Như vậy là chúng ta vừa nói cái L.Reuteri nó có hiệu quả trong vấn đề điều trị đau bụng colic ở trẻ nhũ nhi, nhưng mà nó cũng có cái nó cũng có vẻ hiệu quả ở một số những cái vấn đề liên quan đến chức năng của hệ dạ dày và đường ruột. Thì một trong những cái đó là tình trạng trào ngược hay là trớ trào ngược mà xảy ra ở trẻ nhũ nhi, xảy ra ở trẻ non tháng hoặc là trẻ đủ tháng, được sinh đủ tháng, và cái tình trạng đau bụng chức năng cũng như là tình trạng đau bụng chức năng. So let's go with the effect of L.Reuteri in regurgitation. Regurgitation, according to Rome criteria, is defined as regurgitation for at least twice a day for at least 3 weeks, no retching, hematemesis, aspiration, apnea, failure to thrive, feeding or swallowing difficulties, or abnormal posturing. In short, no abnormal findings. Và cái L.Reuteri đối với cái tình trạng mà trào ngược trớ của những cái trẻ nhũ nhi như thế nào, thì theo tiêu chuẩn Rome 3 đó thì người ta gọi là trớ ở trẻ nhũ nhi được chẩn đoán cái tình trạng này đó là khi mà có tình trạng trào ngược là lớn hơn 2 lần trong một ngày và trong ít nhất là 3 tuần lễ, và nó phải không có những cái biểu hiện này, tức là nó hoàn toàn bình thường. Ví dụ như nó không có ọe, không có ói ra máu, không có tình trạng hít phải cái chất ói, không có ngưng thở, không thể tăng trưởng được, rồi gây khó khăn trong vấn đề cho ăn cũng như là nuốt, hay là nếu có những tư thế bất thường, tức là nó hoàn toàn bình thường, nó không có những cái biểu hiện này, thì nó đạt tiêu chuẩn. Okay, so let's start with the effects of probiotics on regurgitation in preterm infants. So this was a study by Dr. Flavia Indiro. I think Dr. Flavia was here last year. So this is her study among 30 premature infants. And among the 30 premature infants, 10 were on exclusive breastfeeding, and this served as the control group. So this was a randomized double-blind trial utilizing this strain of L.Reuteri versus placebo for 30 days. Và một cái nghiên cứu mà cũng liên quan đến vấn đề đó mà nghiên cứu ở những cái trẻ non tháng đó, thì bởi cái tác giả là Flavia, cái ông Flavia và cộng sự, thì cái ông này giáo sư này đã có dịp đến Việt Nam vào năm ngoái. Thì trong cái nghiên cứu này thì nó có 30 trẻ sơ sinh non tháng, và trong đó có 10 trẻ là bú hoàn toàn bằng sữa mẹ, và cái nhóm này được xem như là nhóm trứng. Và cái nghiên cứu này cũng là nghiên cứu mù đôi và ngẫu nhiên, và nó còn có 2 nhóm bổ sung Reuteri và cái nhóm kia là nhóm placebo. And the results show that those in the L.Reuteri group
had significant reduction in regurgitation and mean daily crying time. Và cái kết quả cho thấy nếu mà chúng ta có bổ sung probiotics trong cái nhóm mà L.Reuteri đó thì nó có sự giảm đáng kể về cái trào ngược cũng như là cái thời gian khóc trong ngày. And that gastric emptying was significantly increased, no? And the fasting antral area is where the milk usually stays. So the fasting antral area was reduced, meaning to say the milk is better emptied in the probiotic and breastfed groups versus placebo. Và người ta thấy cái tốc độ mà làm rỗng dạ dày nó cũng tăng một cách đáng kể ở cái nhóm mà sử dụng probiotic, và cái có giảm một cách đáng kể về cái diện tích hang vị lúc đó. Điều đó chứng tỏ rằng nó đã được sữa đã được thải nhanh, tống nhanh ra khỏi dạ dày ở cái nhóm có probiotic so với cái nhóm placebo. So here the fasting antral rate is significantly lower in those receiving the L.Reuteri and the breastfed group versus the placebo. And in terms of gastric emptying rate, it is better emptied in the formula with lactobacillus L.Reuteri and breastfed babies compared to placebo. Như vậy thì chúng ta thấy đây là cái diện tích vùng hang vị mà lúc đó ở cái nhóm mà được bổ sung L.Reuteri đó nó thấp hơn hẳn và một cách có ý nghĩa so với cái nhóm mà placebo. Và đối với cái tốc độ mà làm rỗng dạ dày đó thì cái nhóm này tốc độ của nó tăng hơn một cách có ý nghĩa so với cái nhóm so với nhóm là placebo. What about regurgitation in term infants? Again, the study conducted by Dr. Flavia in 2010 also showed significant reduction in fasting antral area, meaning to say the milk is better emptied in the stomach. So here you have the mean is about 3.8 in the L.Reuteri group versus 4.2 in the placebo group. Đây cũng là một cái nghiên cứu, nhưng mà lần này là người ta nghiên cứu ở trẻ đủ tháng, thì cũng bởi cái tác giả là Flavia. Thì cái nhóm cái nghiên cứu này đó trong cái nghiên cứu này thì người ta thấy rằng nó cũng có sự giảm đáng kể của cái diện tích cái vùng hang vị lúc đó ở cái nhóm mà sử dụng probiotics. Ở đây là vào khoảng hơn 3, trong khi ở đây là khoảng 4,2 về cái diện tích của cái vùng hang vị mà lúc đó. There was also significant increase in the change in gastric emptying rate in the L.Reuteri group as shown in this slide. Okay, so better change in gastric emptying in the L.Reuteri versus the placebo. Và cái tốc độ mà làm rỗng dạ dày nó cũng tốt hơn ở cái nhóm sử dụng L.Reuteri. Ở đây chúng ta thấy nó tốt hơn so với cái nhóm placebo. And in terms of reduction in the frequency of regurgitation per day, it was also significantly reduced in those who received the L.Reuteri 1 time versus 4 times. And at the same time, the frequency of regurgitation correlated positively with the basal antral area, meaning to say there will be more regurgitation if there is more milk remaining in the antral area. Và người ta cũng thấy rằng có sự giảm đáng kể về cái tần số mà bị trớ trong ngày ở ngày thứ 7 vào 7 ngày cuối cùng của cái điều trị. Người ta thấy là ở cái nhóm nó là ở cái nhóm mà sử dụng probiotic so với 4 lần ở cái nhóm mà placebo. Và người ta thấy rằng nó cũng có sự tương quan giữa cái số lần trớ đó với lại cái diện tích của vùng hang vị. Ở đây chúng ta thấy rằng nếu mà cái diện tích của cái vùng hang vị mà càng tăng thì cái số lần trớ càng nhiều, bởi vì diện tích hang vị càng tăng chứng tỏ rằng sữa ở trong dạ dày còn nhiều và cái số lần trớ nó cũng tăng theo. What about L.Reuteri and functional abdominal pain? They say that L.Reuteri will help in reducing the intensity of abdominal pain, and this was studied by Dr. Romano and company and published in 2010. And they noted that those children who received L.Reuteri complaining of functional abdominal pain had significantly lower pain intensity versus the placebo. So here the intensity, you have here the dark bars are the L.Reuteri group and the light gray bar is the placebo group. And you can see from this slide from baseline week 4 and week 8 that there was significantly lower intensity of pain in the L.Reuteri group compared to the placebo group.
Còn cái L.Reuteri đối với trường hợp mà đau bụng chức năng thì như thế nào, thì người ta cũng nghiên cứu và người ta thấy rằng nó cũng làm giảm cái cảm nhận về cường độ đau ở đứa trẻ. Đây là cái nghiên cứu bởi Romano và cộng sự. Thì trong cái nghiên cứu này thì nó cũng hai nhóm, một nhóm bổ sung L.Reuteri và nhóm placebo. Thì người ta thấy là có suy giảm về cường độ đau. Ở đây là cái biểu đồ cho thấy cái điều đó. Ở đây là người ta thấy rằng ở thời điểm là tuần 0, tuần thứ 4 và tuần thứ 8 thì cái màu đậm á, cái cột đậm á, là được bổ sung L.Reuteri thì có cường độ đau của nó thấp hơn so với cái nhóm placebo. Và qua thời gian chúng ta thấy là cái hiệu quả đó nó càng rõ hơn. And lastly, what about L.Reuteri and functional chronic constipation? And this was published in 2010. And they want to see whether L.Reuteri may be an option in the treatment of functional constipation in children. So again, this was a randomized, double-blind, placebo-controlled trial of 44 babies with functional constipation according to Rome-free criteria for 8 weeks. And what they found from this study was that if you just take a look at the L.Reuteri group, this one, okay, the L.Reuteri group, this one, at week 0, week 1, week 4, and week 8, the frequency of bowel movements per week increased in the L.Reuteri group alone, 2.8 on the average versus 4.8 at week 8. And the differences within the L.Reuteri group were statistically significant. And if you compare L.Reuteri with the placebo, this is the placebo at week 0, week 1, week 4, and week 8, it also showed that the L.Reuteri group had significantly higher frequency of defecation versus placebo at all times of observation. Và cái L.Reuteri đối với tình trạng mà táo bón mãn tính chức năng thì như thế nào? Thì cái giả định đặt ra là nó có thể là có hiệu quả điều trị cái tình trạng táo bón chức năng. Và có một cái nghiên cứu đã được thực hiện bởi cái tác giả này. Và trong cái nghiên cứu này đó thì những đứa trẻ mà được đạt cái tiêu chuẩn chẩn đoán là bị táo bón chức năng theo cái tiêu chuẩn Rome 3 đó thì nó sẽ được điều trị bổ sung hoặc là placebo trong 8 tuần lễ. Thì cái kết quả có được là như thế nào? Kết quả có được trước tiên là chúng ta chỉ quan sát ở đây là cái cột bên này, đó là sử dụng L.Reuteri ở đây là tuần lễ 0, tuần lễ thứ 2, tuần lễ thứ 4 và tuần lễ thứ 8. Thì chúng ta thấy đó, ở những cái tuần lễ này đó thì người ta thấy số lần mà đi cầu của những cái nhóm mà sử dụng L.Reuteri đó thì nó tăng lên trong một tuần, ví dụ như từ 2,8 ở cái tuần 0 lên 4,8 lần ở tuần thứ 8, và cái sự khác biệt là có ý nghĩa. Khi mà người ta so sánh giữa cái nhóm L.Reuteri với lại cái nhóm placebo, ở đây cái kết quả giữa cái nhóm L.Reuteri với L.Reuteri placebo, thì người ta thấy rằng đó cái số lần đi cầu của cái nhóm mà được bổ sung L.Reuteri đó nó cũng cao hơn, có ý nghĩa giữa cái nhóm sử dụng so với cái nhóm placebo. Và cái này người ta thấy rõ ở tuần thứ 2, tuần thứ 4 và tuần thứ 8. Okay, so if you look around the room, you will notice that all the studies that I have cited are in the room. Okay, so if you are interested, or perhaps may I request you to take a look at the studies yourself and judge for yourself the effectiveness of L.Reuteri in these different functional disorders in children as well as in infant, which is our main topic. Và những cái bài báo mà chúng tôi trích dẫn ở đây á, thì hình như tôi cũng thấy là có trong cái phòng này. Và nếu mà chúng ta quan tâm về cái vai trò của L.Reuteri đối với các cái rối loạn chức năng về hệ đường tiêu hóa của trẻ nhũ nhi, cũng như là đối với tình trạng đau bụng colic trẻ nhũ nhi, thì chúng ta có thể tham khảo được. Okay, so let me summarize after a long talk. Let me summarize what I talked about this morning. Number one, infant colic causes a significant impact on the child, the family, and the society. Và để tóm lại sau một cái bài nói cũng khá dài của tôi đó, thì tôi muốn tóm lại như thế này. Thứ nhất á, là cái đau bụng colic mà ở trẻ nhũ nhi đó thì gây ra một cái tác động đến đứa trẻ, gia đình và xã hội. Diagnosis of infant colic is often made on clinical presentation. Và việc chẩn đoán cái đau bụng colic này thì chỉ dựa vào các cái biểu hiện lâm sàng. Thường là dựa vào biểu hiện lâm sàng. It is usually self-limiting because it can start as early as 2 weeks of life, but by the time the child reaches 6 months, the symptoms are already gone. Và cái bệnh này thì thường là nó là tự giới hạn, và nó có thể bắt đầu khá sớm vào 2
2 tuần tuổi, nhưng mà nó qua tới 6 tháng tuổi thì thường là nó sẽ tự hết, nó giảm dần. The etiology or the causes of colic are multifactorial, and recently the role of altered gut microbiota has been implicated. Và về cái bệnh căn của nó thì người ta đã hàm ý rằng đây là đa yếu tố, và gần đây thì người ta nói đến cái vai trò của cái sự thay đổi của hệ vi sinh ở trong đường ruột. And a new management option for infant colic with the use of probiotics, particularly L.Reuteri, seems promising. Và một trong những sự lựa chọn mới trong điều trị cái đau bụng colic ở trẻ nhũ nhi đó là probiotics, và cái sự lựa chọn này dường như là có khá là hứa hẹn. So Sian is now happy. Sian here is my grandson. So before he was crying because of colic, now he's happy because we now have the option to treat infant colic. Và Sian bây giờ thì nó đã rất là vui vẻ, và thật ra Sian đó là cháu, không biết cháu nội hay cháu ngoại gì đó, là cháu của bà ấy, và bây giờ thì nó cũng rất là vui vẻ và rất là tốt. And L.Reuteri lastly may be helpful also in the management of other functional disorders in infancy. So you can see in the stage, these are happy babies now because we are able to treat not only colic but also their other functional disorders. Và Sian thì không còn những cái đau bụng colic nữa, và chúng ta cũng biết là Reuteri nó cũng có thể có hiệu quả, cũng hữu dụng trong những cái xử trí các cái rối loạn chức năng khác về của đường tiêu hóa. Và chúng ta thấy đây là những đứa trẻ với những khuôn mặt rất là vui vẻ, không còn tình trạng đau bụng colic cũng như là các cái rối loạn chức năng của hệ đường ruột. Okay, so thank you very much for your kind attention. Và xin cảm ơn các bạn.